Sắp tới những kẻ lần lượt bị xử lý là kẻ thứ hai, kẻ thứ ba, kẻ thứ tư, kẻ thứ tư. Lão Triệu dẫn đội xông vào hiện trường, lập tức bị cảnh tượng như địa ngục trước mắt làm cho chấn động cả kinh. Đội trưởng Cao, tình hình thế nào rồi? Nhanh lên! Ông Kính hướng về phía Cao Dương, giọng anh gấp gáp. Tên tội phạm vừa nhảy cửa sổ, chắc chắn chưa chạy ra. Hắn bị trúng đồ chơi vào chân, hành động bị cản trở. Cao Dương chộp lấy máy tầm nhiệt, sải bước lao lên tầng 2, đứng trước khung cửa sổ vỡ nát. Nhất định chưa đi xa. Anh giơ máy tầm nhiệt lên, không rời mắt quan sát màn hình. Một nguồn nhiệt hình người rõ nét đang di chuyển nhanh chóng ở phía dưới. Cao Dương chậm rãi di chuyển, ống kính quét kỹ từng ngóc ngách có thể ẩn nấp. Bóng người, không có gì, chẳng thấy gì cả. Sao có thể chứ? Chân mày Cao Dương nhíu chặt. Cái bóng thoát khỏi miệng đồ chơi của anh. Đến cả máy tầm nhiệt cũng không tìm thấy chút dấu vết nào. Cao Dương nhìn vào bóng tối trống rỗng ngoài cửa sổ, ngón tay vô thức siết lại. Ta nhất định sẽ tìm thấy ngươi. Trong căn hộ đêm khuya, Giang Hà mang vẻ uẩn. Chỉ trong vòng 5 ngày ngắn ngủi, anh đã tự tay tiễn đi 6 kẻ thù. Điều quan trọng hơn là anh đã dấn thân vào hiểm cảnh, lấy được một manh mối quan trọng về tàu Hà Lạc Hào. Hà Lạc Hào bề ngoài là tàu đánh bắt xa bờ bình thường, nhưng phía sau lại là một thực thể tội ác khổng lồ ẩn trên biển. Em gái anh là Giang Lan đã bị đưa lên con tàu này để dùng kéo dài mạng sống cho những nhân vật lớn đứng sau. Anh trai, em đau quá. Anh hai lại biến mất rồi. Bóng hình Giang Lan hiện ra trước mặt Giang Hà. Giang Hà theo bản năng đưa tay muốn ôm lấy, nhưng đầu ngón tay chỉ xuyên qua làn không khí lạnh lẽo. Ảo giác. Cuối cùng cũng chỉ là ảo giác mà thôi. Tiểu Lan đã không còn nữa, mà những kẻ thù ác kia vẫn đang ung dung tự tại. Một lúc lâu sau, Giang Hà ngẩng đầu lên, vẻ mặt vặn vẹo và lạnh lẽo. Kẻ đó là Tư Tuấn Kiệt. Tư Tuấn Kiệt là kẻ thực sự nắm quyền tàu Hà Lạc Hào, từng là ngôi sao thiên tài trong giới y học. Năm đó hắn nghiên cứu gen cơ thể người, các lý thuyết liên quan chủ trương sàng lọc và tối ưu hóa nhân chủng nhân tạo. Học thuyết này vi phạm nghiêm trọng đạo đức và luân thường. Nói chẳng ra là người ưu tú thì nên hưởng thụ mọi thứ. Kẻ tầm thường không xứng đáng có được tài nguyên. Ai cũng biết luật ngầm này, nhưng không ai dám nói toạc ra. Còn Tư Tuấn Kiệt đã trực tiếp xé toạc tấm vải che đậy này trước bàn dân thiên hạ, chọc giận những kẻ đang hưởng lợi, cũng phá vỡ trật tự bề ngoài. Cuối cùng bị giới học thuật trục xuất hoàn toàn. Trong lúc đường cùng, hắn được tổ chức bí ẩn thu nạp. Thiên tài một thời cứ thế sa ngã, biến tàu Hà Lạc Hào thành thực thể tội ác của riêng mình. Giang Hà còn từ miệng Lộ Giao biết được tàu Hà Lạc Hào vào 5 giờ rưỡi chiều ngày kia sẽ cập bến cảng số 3 phía đông thành phố, neo đậu tại đây để chỉnh đốn trong 48 giờ. Cứ chờ thêm chút nữa, tất cả những kẻ trên tàu này đều phải ra đi. Không khí trong văn phòng lạnh lẽo và đặc quánh. Cao Dương nắm chặt hai tay, kìm nén cơn giận ngùn ngụt trong lòng. Cục trưởng Chu, Trường Bưu tuyệt đối không phải hung thủ thật sự. Hắn đã bị Lộ Giao đánh ngất xỉu rồi, căn bản không thể gây án. Cao Dương, Chu Chính Quốc đập mạnh xuống bàn. Phá án phải dựa vào chuỗi chứng cứ hoàn chỉnh, chứ không phải dựa vào suy đoán chủ quan. Tôi đoán mò ư? Tôi phá án bao nhiêu năm nay chưa bao giờ dựa vào cảm giác. Thủ pháp gây án vô cùng nhất quán, tuyệt đối không phải hành vi bộc phát nhất thời của tên vệ sĩ. Chu Chính Quốc giơ tay ngắt lời anh, với thái độ cứng rắn không cho phép nghi ngờ. Vụ án Lộ Giao là do Trương Bưu nuôi hận trong lòng. Sau khi bị Lộ Giao dạy dỗ mắng nhiếc đã bùng phát cơn giận. Trước tiên là thừa dịp hỗn loạn làm hại người khác, sau đó xử lý Lộ Giao, cuối cùng dọn dẹp sạch sẽ những kẻ có khả năng chỉ diện hắn. Điều này căn bản không hợp lý. Giọng của Cao Dương mang theo một chút khàn đặc. Hắn không có năng lực đó, cũng chẳng có động cơ. Sao lại không hợp lý? Chu Chính Quốc nhìn chằm chằm vào mắt Cao Dương. Trương Bưu đi theo Lộ Giao nhiều năm, chịu đựng đủ mọi sự ức hiếp, sớm đã mang lòng oán hận. Tối nay bị gạt tàn đập vỡ đầu, càng khiến hắn hoàn toàn nổi điên. Hắn thừa cơ gây án, rồi sau đó đổ tội cho kẻ gọi là sát thủ con số. Logic rất thông suốt. Cao Dương phẫn nộ, sau đó kinh hoàng nhìn Chu Chính Quốc. Chu Chính Quốc né tránh ánh mắt của anh. Vậy nên Trương Bưu buộc phải là hung thủ. Hắn chỉ có thể là hung thủ mà thôi. Tại sao? Chuyện không nên hỏi thì đừng hỏi. Cao Dương, cậu tưởng tôi đang hại cậu sao? Giọng của Chu Chính Quốc lạnh xuống. Vụ án Lộ Giao đã được bàn giao cho tổ khác rồi. Những việc sau này không cần cậu chịu trách nhiệm nữa. Cậu cứ đưa người của mình tiếp tục điều tra. Sát thủ con số, tôi không đồng ý. Giọng Cao Dương dồn dập. Chuyện này rõ ràng là nhảm nhí. Chu Chính Quốc nhìn anh với ánh mắt trầm mặc. Quyết định đã đưa xuống rồi, không phải thứ tôi có thể thay đổi được. Nếu cậu cứ khăng khăng cố chấp thì cậu và các thành viên trong đội tạm thời nghỉ ngơi đi. Những lời của Chu Chính Quốc như một nhát dụng cụ đặc biệt. Anh có thể không quan tâm, nhưng không thể làm liên lụy đến những anh em đã cùng vào sinh ra đi. Một sự bất lực sâu sắc hoàn toàn nhấn chìm Cao Dương.
Cao Dương hít một hơi thật sâu, không nói thêm lời nào. Sau đó lập tức quay lưng rời đi. Nhìn bóng lưng Cao Dương rời đi, Chu Chính Quốc bất lực thở dài, thằng nhóc ngốc này. Cậu còn tưởng tôi đang hại cậu à? Đếm ngược 100 ngày chỉ còn lại 95 ngày. Hà Lạc Hào canh phòng nghiêm ngặt. Nước biển lạnh lẽo, mạn tàu u tối, camera giám sát dày đặc, cách thông thường tuyệt đối không thể âm thầm lên tàu. Nhưng với người đã khuất thì chưa chắc. Giang Hà sau khi suy nghĩ một hồi, đã nghĩ ra một con đường tuyệt đối sẽ không bị phát hiện và gần như không thể nhận ra. Văn phòng đội cảnh sát hình sự mây sầu bao phủ. Tiểu Nam đấm mạnh xuống bàn, lửa giận ngút trời. Đại ca, vụ của Lộ Giao thế này thì uất ức quá. Quá nghẹn khuất rồi. Đêm qua là một mạng người. Lộ Giao bị hành hạ rồi qua đời. Trạng thái lúc ra đi thảm khốc nhất, hung thủ trốn thoát ngay trước mắt chúng ta. Rõ ràng tôi đã dùng đồ chơi bắn trúng đối phương nhưng hắn vẫn không hề hấn gì. Kết hợp với 2 lần đồ chơi với An Đức Sâm lần trước, thật quá quỷ dị. Chẳng lẽ hung thủ thật sự có mặc thiết bị bảo hộ? Cao Dương khẽ lắc đầu. Và điều khiến mọi người khó chấp nhận hơn cả là vụ án của Lộ Giao được chuyển cho một chuyên án khác. Trong chuyên án đó toàn là những người có truyền thống làm cảnh sát, năng lực chuyên môn không cần bàn cãi.